Và cái khả năng chịu áp lực của chúng ta lớn hơn cơ thể của chúng ta rất nhiều lần. Cứ có áp lực thì nó sẽ có được cái thành tựu cho chúng ta. Đây là công thức của sự xứng đáng. Công thức của sự tôi xứng đáng đạt được điều đó. Trong đó có cái điều ngày hôm nay chúng ta học trong chương trình, tôi xứng đáng được trở nên giàu có. Quay trở lại với câu chuyện của anh bán mua máy ảnh ngày hôm qua. Các bạn sẽ rất là loay hoay tại sao hỏi, sao lại mua cái máy ảnh đó? Tại sao lại mua cái D6 đó? Anh ta nói tôi xứng đáng với cái máy ảnh đó vì nó 25 triệu. Tôi hỏi anh ấy sao không mua một cái Z1 19 triệu có đủ cả ống kính? Anh ấy nói nó không đẹp. Tôi hỏi không đẹp chỗ nào? Thì trả lời ngắc ngứ. Trong cuộc sống của chúng ta có một cái nguyên lý rất quan trọng là nguyên lý Pareto. Không phải nguyên lý 80-20 mà nguyên lý con người vừa khít. Nguyên lý này được phát biểu thế này. Cho bạn cái gì thì bạn sẽ làm vừa khít cái đó. Có nghĩa là thế này. Cho bạn một khoảng thời gian để hoàn thành bài tập thì bạn sẽ chơi cho đến khi nào sát đít thì bạn sẽ hoàn thành bài tập và đúng trong khoảng thời gian đó. Nguyên lý này sau được phát triển là sau này và phát triển lên. Bạn muốn có một cái máy ảnh 25 triệu thì kiểu gì bạn cũng sẽ có cái máy ảnh 25 triệu. Nhưng nó có một cái bí mật rất quái đản ở phía đằng sau mà bạn không biết. Là nếu như bạn muốn có một chiếc máy ảnh 70 triệu thì bạn sẽ có một chiếc máy ảnh 70 triệu. Và nếu bạn muốn có một cái thân máy 120 triệu thì bạn sẽ có một cái thân máy 120 triệu. Hôm qua cái cô áo đỏ lên đây vào Eagle Club. Cô ấy bảo thầy cho em bao nhiêu thời gian để em hoàn thành. Tôi bảo cô muốn bao nhiêu thì đấy là tùy cô. 1 năm cũng được, 10 năm cũng được. Xong cô ấy bảo đùa. Tôi bảo thật mà. Thế cô muốn bao nhiêu? Thì cô ấy tự ra giá. Cô bảo thầy cho em 1 tháng. Xong cô ấy nghĩ thế nào? Cô bảo thế có khi 1 tuần em cũng làm được. Tôi cũng Xong cô bảo thế cuối tuần này em hoàn thành. Thế tôi bảo Vậy thì cái thời gian cô ấy muốn một tháng hay 1 năm hay là 1 tuần hay 1 ngày là chính là nỗi sợ không có đủ thời gian. Nhưng mà khi mà chúng ta quyết tâm làm một điều gì đó thì bao nhiêu thời gian cũng đủ hết. Thậm chí trong ngày hôm nay cũng đủ thời gian để làm cái việc của mình cần làm. Đây là một nguyên lý của sự hiệu quả. Vậy cho nên khi bạn quyết định làm một cái điều gì thì cứ mạnh dạn rút ngắn thời gian hoàn thành của nó xuống. Cái nguyên lý của một trong những nguyên lý thành công mà tôi đọc được ở đâu đó về một cái tỷ phú giàu nhất đất nước của chúng ta. Thì ông này khi xây dựng các công trình, ông ấy luôn tìm mọi cách, thậm chí trả cả tiền nhiều hơn để cho công trình được hoàn thành sớm hơn. Và ông ấy đã tạo nên những cái kỷ lục Việt Nam về thời gian hoàn thành những điều mà trước nay chưa từng có ở Việt Nam. Và tất nhiên là cái ông đối tác của ông ấy ở Việt Nam cũng kinh, cũng nỗ lực để hoàn thành. Đó là những thứ không thể tưởng tượng được. Đặc biệt là trong cái công trình xây dựng đầu tiên của ông ấy ở Việt Nam, mà là nhà tôi đang ở đấy, gọi tất cả các kỹ sư xây dựng hàng đầu của Việt Nam để làm một cái phương pháp gọi là top side down. Xây ở bên trên trước rồi mới xây ở dưới sau. Cho nên là các cái tầng hầm được xây phía sau. Tầng hầm xây tầng trên trước rồi mới xây tầng hầm ở bên dưới. Đấy là một cái công nghệ ngược chưa từng có. Nhưng mà vì cái lý do là thế này, xây xong móng thì được bán nhà thì mới có tiền để xây tiếp cái hầm bên dưới. Nên là làm theo phong cách top side down là như vậy. Đây là những cái sự cực kỳ sáng tạo và mạnh mẽ, nhưng mà nó rút ngắn khoảng thời gian để bán được hàng. Vì cái nguyên lý của bất động sản Việt Nam là phải có hạ tầng, có móng thì mới được bán nhà. Đấy, thì khi mà người ta làm xong cái tầng móng ở trên thì người ta mới có đủ tiền, bán xong nhà thì mới đủ tiền để xây tiếp cái tầng hầm bên dưới để làm móng. Thì đấy cũng là một trong những cái nguyên lý rất là thú vị, là khả năng thu hẹp và co giãn của con người. Thì cũng quay trở lại là đấy cũng là cái ngôi nhà gọi là đáng ở đầu tiên của tôi. Đấy là một trong những ngôi nhà đáng ở đầu tiên của tôi. Cái lúc đó thì mua nhà ấy thì tôi nhớ cái hôm đó là định đi mua xe ô tô, là mua một cái xe 1,8 tỷ. Thì lúc đó trong tài khoản là có 1,3 tỷ. Thế vợ tôi thì bảo là mua cái nhà này 700 triệu. Thì tôi nghĩ là 700 triệu trong đầu mà bây giờ mình mua ô tô thì thôi, thế mình hoãn ô tô lại một thời gian mình mua nhà cũng được. Thế thì ký cái hợp đồng xong thì tôi nghĩ là 700 triệu một cái nhà thì 2 cái là có 1,4 tỷ. Thì mình có 1,3 tỷ, mình mua 1,4 tỷ là vừa. Thế tôi bảo vợ thôi thì đi mua 2 cái, đừng mua 1 cái. Thế vợ tôi cũng ngoan lắm, đi mua 2 cái. Xong ký hợp đồng xong tôi mới thấy 13,6 tỷ.
Vợ tôi bị nhầm một con số, vợ tôi thì có khả năng nhầm số rất là tuyệt vời. Ký xong rồi thì hóa ra cái khoản tiền đấy là 10% tiền đặt cọc, chứ không 700 triệu là tiền đặt cọc, chứ không phải 700 triệu là tiền cái nhà. Và sau đó tôi nhìn vào cái số tiền còn lại, tôi bảo với tôi rằng là đấy nhầm vợ rồi. Nhưng mà khả năng rất là tệ là không biết bằng cách nào đấy, sau một vài tháng thì mình đã làm được cái điều kỳ diệu nhất trong cuộc đời là chưa bao giờ làm. Đó là tập trung vào các nguồn lực thì cũng lấy được cái căn nhà này. Sau đó mất khoảng vài tỷ nữa để nâng cấp nó lên. Tổng của tất cả cái căn nhà này sau đó vào khoảng 10 mấy tỷ. Mà tôi cũng không biết bằng cách nào tôi làm được đó nữa. Tôi chịu. Nhưng đấy là sự kỳ diệu của các con số. Khi mình nhầm lẫn thêm một số không vào bên phải thì nó có lợi không các bạn? Cho nên ngày đầu tiên tôi có đề nghị các bạn là viết thêm con số điên rồ bên phải là vì như vậy. Chúng ta hay sống dưới mức tiềm năng của mình. Chúng ta thường sống dưới mức tiềm năng của mình. Cho nên là đấy cũng là một cái ví dụ để tôi cho thấy là luôn luôn nhớ là những ví dụ này là không thực tiễn với các bạn, nên không cần phải tin. Và cũng đừng nghĩ là mình có thể làm được như thế. Nó còn có các cái điều kiện khác nữa. Tôi nhớ lại là tôi mua cái nhà này vào năm khoảng 10 năm đi. Khoảng độ 11, 12, 13, 14 đấy. Khoảng 13, 14 đấy. Khoảng đó. 13, 14, 15 khoảng đó. Nhưng mà sau khi mua được cái nhà nhầm lẫn này rồi ấy, thì mình lại có khả năng làm thêm những cái tương tự như vậy nữa. Làm chứ không phải là chỉ có mỗi cái là viết con số không rồi nó thành hiện thực đâu các bố nhá, không mơ như vậy. Nhưng mà phải làm nữa. Nhưng vì nó có một cái áp lực, và trong đó có một cái áp lực sợ mất tiền cọc. Vì nó là số tiền lớn nhất mà mình đang có mà. Cái tiền cọc chính là số tiền mình đang có. Đi làm rất nhiều năm thì có số tiền cọc. Thì sợ mất số tiền cọc thì phải nỗ lực làm nốt chỗ 90% còn lại. Đây là cái nguyên lý rất thú vị trong cuộc sống của tôi. Thì đấy là cái câu chuyện đầu tiên về cái ngôi nhà. Và cái khả năng chịu áp lực của chúng ta lớn hơn cơ thể của chúng ta rất nhiều lần. Cứ có áp lực thì nó sẽ có được cái thành tựu của chúng ta. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.